Tôi bố chờ lâu lắm rồi con ạ. Biết cho con sống ở đây với bố thời gian. Nếu con hàng đấy bây giờ nó làm công an mà con không ngờ là anh đấy là anh trai của con đấy, chắc thì anh đấy đã chấp nhận con. Em hái chuối nơi gì nào? Ăn dự mưa to, ăn nhiều quá em đi chặt một cái chuối về để thái với cho nó được nhiều chút. Nay chỉ có đi chặt ít chuối thì chứ nuôi tám không thì không có tiền để mà mua đâu. Nó ăn nhiều lắm. Có gì đựng không? Để anh đi lấy cám về đồ với. Không, để tí em băm cái này xong rồi trộn vào đây luôn. Trộn vào đây xong lấy đi cho nó ăn. Mà vịt nó chỗ đấy hẹp quá nhỉ? Ừ. Cái nó ở đấy bẩn, có nước ở đấy mà trời mưa nó lên bẩn. Thả ra thì lại sợ nó vào vườn, nhưng mà em thả ra xong là nó vào vườn ăn hết cái chỗ rau kia rồi. Vâng. Vịt này chắc không thả nữa em. Không thả, nhưng mà trời mưa ấy, nó ở trong cái lạnh bẩn quá. Hay là đi xin một ít chấu về để cho nó ở. Xin một ít chấu về giải cho nó ở, cho nó khô, không nó lạnh nữa. Mà trời mưa này Trời mưa thì nó lạnh. thả ra thì lại sợ vào vườn rau, chưa vào phá hết rồi đấy. Nó ăn vào ăn hết cái luống rau muống. Nó rau đang đẹp em bảo cắt đi bán, nhưng mà con vịt nó ăn ra ăn hết rồi. Đừng có rau để đi bán. Mà cưới này sao nó cứng, qua em đi chặt ở đâu? Em chặt ở trong rừng ấy. Cây có mấy cây to quá em bảo không chặt không phá được, để em chặt cây bé bé, mà cái cây này như kiểu là nó bị sâu hay sao ấy. Đây, có một phần nó hay bị đen ấy. Cái này chắc bị sâu rồi nhưng nó cứng thế. Nhưng mà băm ít để trộn với cám xem con vịt ăn. Cam đi để anh đi lấy cám về đồ đấy. Lấy tí cám lấy đổ ở đây cho nó trộn. Để cả cám này, cám gạo à? Để tí cám gạo trộn với. Xong thì nuôi cái cám kia nó trộn luôn mình chắc. Được chưa? Cám này hạt to nhỉ. Hôm nọ anh mua cái cám này hạt to thế. Vịt to thì mua loại này mới tốt đây này. Em trộn lên đều. Có mà lấy thêm cám nữa không? Đó, lấy một tí. Lấy cám gạo ấy. Dạ. Anh đi lấy một tí nữa rồi đây. Để cho cái cám này nó để làm cho nó trộn cho nó ướt ướt. Nó tự ướt quá không?
bé quá. Ừ. Thịt này ăn rồi thế, ăn để vào trong nắng cho nên này ăn cưới rồi đấy em. Mà anh ơi, Dạ. hôm qua bố bảo anh là suy nghĩ thì cái chuyện mà bố bảo hai vợ chồng mình xuống giới thiệu ấy, thì anh nghĩ thế nào? Thì anh cũng đang nghĩ xem thế nào đấy, là em có xuống đấy không, nếu mà anh xuống đấy ở. Nếu mà anh đã quyết định xuống dưới đấy ở với bố thì em cũng đi theo anh ở đấy thôi. Chứ bây giờ bỏ lại bố một mình ở đấy thì mình cũng không yên tâm ấy. Bố thì có tuổi rồi ấy, nên là anh cứ hai vợ chồng mình cứ xuống đấy ở với bố đi. Thì anh cũng đang nghĩ thế, thì bố ở dưới thì cũng già nữa, với lại bố cũng ở một mình, anh cũng không tây yên tâm. Ừ. Mà nhà này chắc thỉnh thoảng mình lên đây mình hái rau về ăn, hoặc là mình về chăn vịt thôi. Ừ. Thế cũng được. Thì chuyển ra đây ở đi hộ bố xem giúp được ít nào không, chứ anh thấy bố ở một mình thì không yên tâm. Ừ. Nếu mà mình đi xuống dưới kia ở thì cái chỗ cái nhà này với lại cái đất này mình chắc là phải đi bảo cái bác chủ nhà kia một câu, không thì tí bác lại bảo là mình bỏ trốn đi đâu ấy. Bác Ừ. không thấy mình ở đây thì bác lại tưởng mình đi đâu. Chắc là phải đi bảo bác một câu nhé. Không Ừ. thì làm sao mà bác biết được. Nhờ bác ở gần đây thì thỉnh thoảng bác lên đây xem nhà hộ ấy, thì chắc là bác cứ giúp mình thôi. Chứ nhà bác cũng gần đây mà. Ừ. Bác ở kia thì bác sang đây hộ mình chăn ít vịt cũng được. Thì mình bảo bác ấy thì bác sang chăn vịt ấy thì tiện thêm rau, còn ở đây thì bác ăn thì bác cứ hái về ăn thôi. Ừ. Nếu mà mình đi xuống dưới kia thì đi lại cũng xa ấy, nên là mình cũng không lên đều được ấy. Thì mình bảo bác thì ăn thì hái về ăn, chứ thi thoảng mình lên thì nếu mình hái về thì hái được. Còn mấy con vịt thì bây giờ mình cứ để tạm ở đây, thỉnh thoảng mình lên nuôi hay là mình nhờ bác bên kia chăn cho. Nếu không thì nếu mà mình dọn về ở dưới kia mình ở lâu ấy thì mình bác hết vịt về dưới kia đi. Không thì để ở đây thì mình cũng không nhờ bác. Chắc để mình mai mình xuống đấy xem thế nào. Nếu mà cảm thấy được thì mình lại lên bắt vịt thì đi thả dưới đấy cũng được. Không, bây giờ con vịt nó còn ăn chuối nữa, nó ăn nhiều ấy thì mình thái chuối thì mất thời gian ấy, thì bác bên kia thì bác còn đau chân nữa thì bác đi lại thì bác về lại tốn thời gian, mình cũng nhờ cũng thấy ngại ấy. Nên là mấy hôm thì nếu mà mình bác về hết xuống dưới thì đỡ phải đi lại nhiều. Bây giờ thì anh xuống dưới kia ở thì sợ mấy hôm anh trai của anh ấy, cái anh đi làm ăn xa ấy, sợ anh ấy về thì anh ấy thấy mình ở đấy, sợ anh ấy nói không. Thì bây giờ vợ chồng mình xuống đấy chăm sóc bố thôi, chứ mình cũng có ý định gì đâu. Bây giờ thì nếu mà mai mà anh ấy về thì mình lại bảo là mình lại chuyển đi chỗ khác ở, mình cũng không ở đấy đâu mà. Bây giờ mình chỉ xuống đây để chăm sóc bố thôi. Mai mà anh ấy về thì mình lại cho anh ấy ở đấy, mình lại chuyển đi chỗ khác ở thôi. Chứ mình
ở đấy thì mai lại anh đấy về lại nghĩ bảo là mình vì cái gia sản đấy mà xuống đấy ở thì cũng không nên, nên là mình cũng chỉ ở đấy tạm thời thôi. Vâng, thế anh nghĩ thế cũng được. Mà em sợ ấy, nếu mà mình đi ở dưới thì sợ mẹ biết ấy, mẹ lại quay về lại quấy nhiễu mình thôi. Thì hôm qua anh với bố cũng đã nói chuyện với mẹ dứt khoát rồi, thì chắc mẹ cũng không về để mà nhiễu mình nữa đâu. Thì nếu mà mai này mẹ có về ấy thì để xem tính cách của mẹ có thay đổi được không, chứ anh thấy vợ chồng mình cũng đã tha thứ cho mẹ nhiều lần lắm rồi mà mẹ có thay đổi được tính cách của mẹ đâu. Hôm qua em gặp mẹ ở cái chỗ cửa kia thì mẹ tức giận lắm. Em hỏi mẹ cũng chẳng nói, xong là mẹ đẩy em, xong là mẹ đi luôn. Em không biết là em bảo mẹ đi làm, mẹ cũng chẳng nói cái gì. Thì chuyện mẹ ở đấy với bác ấy thì toàn là làm những chuyện không hay, nên là anh hôm qua bố với lại anh đã đuổi mẹ ra khỏi nhà. Bây giờ không biết là mẹ đi đâu nữa. Vậy làm như thế cũng tốt, để cho mẹ thay đổi đi. Mà anh làm như thế em có giận anh không? Sợ anh đối xử với mẹ em như thế. Em giận anh làm gì? Qua bà ấy thì có công nuôi em, chứ bà ấy không phải là mẹ đẻ của em đâu, nên là nếu mà bà ấy thay đổi thì sẽ tốt, thì em vẫn cho bà ấy ở cùng em thôi. Nhưng mà cái tính cách của bà ấy như thế thì em cũng không thể nào mà chấp nhận được, nên là em cũng không giận gì anh đâu. Anh làm như thế thì em cũng ủng hộ anh thôi. Anh làm như thế thì em cũng muốn cho mẹ thay đổi, thì kệ mẹ, cho mẹ đi một thời gian đã. Anh biết là thế, nhưng mà anh đối xử với mẹ em như thế thì vì gì thì bà ấy cũng đã nuôi em lớn mà bây giờ anh lại đối xử như thế thì em thấy cũng không tốt cho lắm. Không sao đâu anh ạ. Bà ấy mà sống tốt thì em vẫn yêu thương bà ấy mà. Chẳng qua thì tính cách của bà ấy như thế thì có lúc em cũng giận lắm. Em nói thì mẹ cũng chẳng nghe. Giờ mình cũng không biết phải làm như thế nào thì kệ thôi. Bây giờ anh cũng chỉ mong mẹ có thể thay đổi được thôi. Mà bây giờ mình đi xuống dưới thì ở đây có rau ấy, thì mình hái rau này đi xuống dưới để ăn ấy. Không để đây mấy nữa nó cũng già hết rồi, không ăn đến này. Mà bác ở kia bố một mình ở ấy, thì chắc là bố cũng không trồng được rau, nên là mình hái ở đây đi. Thế tí mình hái một ít đi xuống đấy đi, xong là hái xong về mình mới dọn đồ không mới đi. Thế bây giờ đi hái rau xong là đi lấy đồ xong là đi thôi. Đi hái ít đỗ nữa. Ở đây mình nó cũng già hết, hái để cho nó mọc lên, sau mình lại đi hái cũng được. Anh thấy lâu mình không hái sao già hết rồi. Lâu không hái nó già già. Sâu to rồi. Nó có sâu nó mới ăn lá này. Sâu này nhiều lắm em ạ. Mà anh thấy này chắc mai mình phải lấy phân để thôi. Anh thấy nó cũng thiếu phân rồi. Hái nó mới mọc, nhưng thằng họ mình cũng hái nó già. Nhạt chỗ kia hết, nhạt để nó mọc lên.
chắc hái rau này chắc đủ đấy, mình đi ra kia hái ít đố này mẹ. Anh có kia hái đỗ để em đưa đến. Chắc đủ đấy em ạ. Anh đi lấy đồ gấp cho vào túi đi, lấy quần áo thôi. Em đựng rau vào túi xong là mình đi Em lấy quần áo không hả nhỉ? Muốn chiếu muốn muốn chăn sao cũng phải thế? đấy. mấy nữa thì mình ở dưới đây cũng có rồi, mà mình chỉ mang ít quần áo thôi, chắc là được rồi. Thế anh đi gấp hết quần áo cho vào túi. Thôi lại cho mình đi. Một túi lấy. Không nó tắc rồi. Đấy, mình đi. Tức là cái đứa con trai mình bây giờ cuối cùng nó cũng nhận mình. Nhưng mà hôm qua bảo rồi, nhưng mà biết nó có xuống đây không? Nếu nó xuống được đây thì ở với bố thì càng tốt. Đứa con trai mình cũng là hai vợ chồng là rất khó khăn đấy. Nhưng mà nếu nó xuống đây ở với bố đấy, là mấy hôm bố cũng phải sắp xếp một ít tiền để cho con để làm vốn mới được. Hôm nay nếu hôm qua cũng không được bảo, và nếu hôm nay để đứa con với Tư ấy xuống đây thì bố cũng đi bảo cả anh Hằng nữa xuống đây mà để hai anh em nó biết nhau. Không thì nó không biết đâu, mà không biết nó có xuống không hôm nay. Đấy thì cũng ba đứa con, nhưng mà một đứa thì đi làm ăn xa rồi, nên là không liên lạc được. Bây giờ nếu con Tư nó xuống đây ấy, thì cũng đi bảo anh là Hằng với anh là xuống đây để cho nó hai em nó biết thì mới được. Giờ mình cũng phải bảo với con Tư với Hằng thì nó mới biết, không thì ra đường thì hai anh em không biết nhau đâu. Bây giờ cũng phải bảo nó về đến đây, xong là bảo đấy này hai anh em ấy để cho nó biết nhau, nó biết là thương nhau là hai anh em. Giờ nhìn là hai đứa con này là Tư với Hằng là nhìn thấy
giống nhau lắm, nhưng mà cái tính nết nó chắc cũng giống nhau thôi. Còn cái đứa là đi làm ăn xa đấy cũng giống nhau thôi, nhưng mà cái tính nết nó lại khác một tí, nó không như hai anh em Tư với Hàng đấy. Đấy, bây giờ là đứa con Tư với Hàng là tính nó chậm tính lắm, còn cái đứa đi làm ăn xa thì tính nó lại khá hơn. Bây giờ điện lại không liên lạc được, không biết nó làm ăn ở đâu. Đứa kia tính nó lại khác, nó không như hai đứa này. Bây giờ cũng chưa được, không biết là cái đứa con Tư thì biết nó xuống đây không. Bây giờ mình cũng già rồi, sức khỏe yếu rồi, chờ mãi đến bây giờ chưa thấy xuống. Sức khỏe giờ cũng lại không ổn định nữa rồi. Bây giờ đây là cái tuổi mình đã cao rồi, và cái trí óc lúc nhớ thì lúc lại quên. Bây giờ mình thế nào là muốn bảo đứa con Tư là không để ở với bố thôi, để coi bố thì mới được, không thì ở thế này là không được. Sức khỏe yếu nữa, đôi lúc nghĩ là không ra đâu, không đâu vào đâu nữa. Rồi giờ này đứa con vẫn chưa thấy xuống, được chưa rồi. Hai con xuống đây à? Bố chờ lâu lắm rồi con ạ. Bố cũng chờ từ nãy đến giờ. Với cái con xuống, con cũng ở trên kia cứ cái gì cái đấy con mới xuống được ạ. Thế thì hai con đem nhiều đồ xuống thế? Vợ chồng con đem ít quần áo rồi bố ạ. Đồ đạc thì con vẫn để ở trên đấy thôi. Con chỉ vợ chồng con sống ở đây với bố thời gian, nếu mà các anh về thì con lại chuyển lên ở trên đấy thôi. Thế đồ đây bố có hết mà. Con cũng đem ít quần áo mà bố, còn cam chiếu rồi con vẫn để trên đấy rồi. Thế thì con xuống đây là hai người chồng con ở với bố rồi. Rồi càng ngày bố cũng sức khỏe càng yếu rồi. Thế đầu óc nghĩ lúc nghĩ thì được, lúc nghĩ thì lại không được. Thì cũng mong hai con thế là xuống đây là ở với bố. Bây giờ sức khỏe của bố thì cũng không đảm bảo mấy rồi, già rồi. Lúc thì là ốm đau cái nọ cái kia, thì ở mình là không ai coi, nên khó lắm. Vợ chồng con cứ định là xuống ở đây với bố, nên là mấy đem đồ xuống đây luôn bố. Thế thì bố mừng quá rồi. Thế bây giờ là các con đã xuống đây ở với bố rồi. Thế là các con đi vào trong nhà cất đồ đi, quần áo đi. Các con đi vào xem 2-3 phòng đấy. Các con ở phòng nào thì ở. Ý con cũng cất phòng quá. Con xuống đây thì nhà trên là cửa đóng chưa, khóa chưa? Lúc nãy thì bọn con đóng hết cửa vào rồi vào, còn mấy con thì bọn con cũng chăm rồi. Thì bọn con có nhờ bác bên cạnh thì khoảng bác lên mua hộ ấy. Thì bọn con ở đây thì bọn con vẫn chạy lên đấy để mua, nhưng mà không lên được về thì nhờ bác bên cạnh kia bác giúp, bác bảo là giúp được ấy, nên là bọn con lên xuống đây. Thế thì trên đấy để có vịt các thứ nữa, đi lại nó cũng lên nuôi cũng thấy khó đấy. Cứ thi thoảng thì mình lên đấy thôi.
thì anh nhờ bác ở bên cạnh đấy mà. Thì vợ chồng con tính cũng không nhờ được bác suốt đâu, nên là xuống đây xem thế nào, nếu mà nếu nếu mà bị đấy, nếu mà không bác cứ trên đào không đi nuôi được ấy thì xem có chỗ thả thì mấy đứa vợ chồng con đem đi lấy thả thôi. Thế thì bố đây có chỗ nuôi mà, có chuồng mà. Và bố của mình, bố cũng nuôi một đàn ở trên kia, ở gà nữa, ở ngay đây. Vâng. Thì cái con xem nếu mà mấy đứa, nếu mà bác mà không nuôi được ấy thì vợ chồng con bác về thả với đàn này cũng được. Vâng. Thế thì hôm nào các con bắt xuống thả ở cái theo cái đàn của bố cũng được. Thì ở trên lều trên kia đấy thì các con đi lại cũng xa. Ông là đấy nhờ bác bên cạnh đấy, nó cũng nhiều việc nữa, nó cũng không hỗ chăm được suốt đâu. Các con cũng phải bắt xuống đây thôi. Vâng. Thì mấy đứa nữa bạn bố. Mà mấy con vịt đấy thì vợ chồng con đang tính là nuôi để làm giống, với lại ở trên đấy thì chồng con mua cám đi nuôi thì cũng béo tốt lắm bố ạ. Vâng. Thế thì cứ con làm giống, con cứ bắt về thả theo cái đàn của bố rồi, để năm mai nó cho nó để. thì, thì mấy đứa để con mai con đi xem đàn của bố xem có to tí nào chưa, chứ con sợ cái đàn con to xuống đây nó lại tranh ăn đàn của bố lại, nó lại coi ấy. Không sao đâu con ạ, con to con bé nó cũng thế rồi, nó vẫn ăn được. Mình đổ cám, con đổ các thứ cho nó thức ăn, nó nhiều nhiều một tí thì nó ăn no mà. Thế hai con xuống đây là lấy cả rau xuống là hai con mua hay là nhà trồng được? Không phải là mua đâu bố ạ, nhưng mà Wow. bọn con hái ở trên nhà xuống ấy. À. Thì bảo bọn con bảo là xuống đây thì chắc là bố một mình cũng không trồng được rau ấy, nên là bọn con hái thì ở trên kia bọn con xuống đây thì không, ở trên kia không có ai hái ăn, nên là Wow. nó cũng già, nên là sáng nay con hái xuống đây để kiếm nấu ăn. Bố đây tuổi già sức yếu thì đấy chân cũng đau này, ngực cũng đau này, lâu nó lại phát đau thì bố cũng không trồng được. Đau thì các con trồng được thì các con đem xuống cho bố là bố cảm ơn lắm rồi đấy. Ở trên nhà kia có mà, lúc nào lên thì bọn con lại hái xuống. Rồi sau này là trước vợ chồng con tính là chồng đem đi bán bố ạ, mà bây giờ thì cũng không có thời gian gì nữa, nên là cứ hái về ăn trước rồi. Để đấy nữa cũng già thì nên bảo bác ở xung quanh như đấy, mấy đứa lên chăn vịt thì cũng đi bảo bác ở đấy ai ăn. Chứ bây giờ thì con vợ chồng con cũng không chăm sóc được nữa. Thế thì hai con xuống đây thì không phải là không bảo bác đấy tưới hộ nữa à? Cũng định nhờ, nhưng mà thấy bác kia cũng đau chân nên là cũng không dám nhờ bác chăn vịt. Nên là rau thì thỉnh thoảng mình hái về để ăn thôi. Thế các hai con cũng thỉnh thoảng cũng lên trên đấy tưới xong rồi hẳn nó mới tốt được, nó hái xuống đây ăn. Thế hai con cứ vào trong nhà đi xem, có 3 phòng, bố giường ngủ phòng dưới này, còn 2 phòng ở dưới này là hai con cứ vào xem đấy, là đấy dọn dẹp các thứ, là đem đồ ở trong đấy. Đấy. Em lấy đồ đi cất. Em lấy chuyện đi cất. Mà bố bảo bố con có 2 người anh nữa, mà có một anh thì bố bảo là không nhận đấy, không nhận bố ấy, thì giờ anh đấy ở đâu bố? Anh có 3 đứa con mà con ạ. Có một đứa là bảo không nhận, nhưng mà nhà nó ở bên trong này. Một đứa thì nó đi làm ăn sai rồi, thời gian này điện cũng không liên lạc được, nên bận việc thế nào. Thế nhà anh đấy thì cũng ở gần đây không bố? Cái đấy cũng ở xa đấy, ở bên trong đây thôi. Mà anh đấy có thường hay về đây không, về thăm bố không bố? Thời gian
thấy xuống đây rồi. Mà anh bảo không nhận bố ấy, thì có lý do gì mà sao lại không nhận bố thế? Tức là con à, là bố cái đứa con hàng cái đấy, ngày xưa nó cũng bỏ rồi, bố cũng bỏ rơi, là bố mới, vì sao bố tưởng là không phải con của bố, bố mới không nhận. Vì sao con xuống đây bảo bố bảo ôi thế không phải con, chắc không phải đâu, nghi thế thôi, nhưng mà bố mới không nhận. Xong đến cuối cùng là đấy, đứa con kia nó lại nhận bố. Thì cái lúc đấy thì bố cũng chưa dám nhận đâu, giờ thế là không phải con của bố đấy, ngày xưa bỏ hoang nó lâu rồi, mấy chục năm rồi, 30 năm rồi. Từ ấy giờ lại đưa cái đứa bà mẹ lại nhạt được, và ở cạnh đường. Hôm đấy cả bà mẹ nó cũng, bà mẹ hàng nó mẹ nuôi ấy, nó cũng xuống đây nó bảo ô thế gì, bảo bố đi, ngày xưa đấy bảo bố đi cặp bồ với cái đứa đấy, mẹ của hàng ấy, nhưng mà bố xem nào vậy, cái đứa đấy thì cũng lâu ngày bố cũng không nhớ được, không biết có phải không phải. Về sau là đấy cái đứa đó, cái em đấy là bảo đúng rồi, đúng anh rồi, ngày xưa tức là đi chơi với nhau rồi, vì nhớ nhầm rồi thì mới có đứa này thì anh mới bỏ đi. Đấy, đứa đấy cũng giữ lại, bố ở đấy là bố cũng không ở nữa. Thế tóm lại là bố cũng ngày xưa bố cũng bỏ anh ấy, cũng như là thời gian mà bố bỏ con đấy không? Bố ngày xưa là bố cũng cái lúc còn trẻ ấy, bố cũng muốn đi chơi chứ nọ chỗ kia nhiều, xong là cũng chưa nghĩ được các con. Đấy, đến bây giờ bố mới thấy tuổi già sức yếu rồi, xong bây giờ mới nghĩ đến các con, mới tìm các con. Thì ngày xưa bố đã bỏ anh ấy như thế rồi thì anh ấy không nhận bố cũng phải thôi. Thì bây giờ bố cũng, mà anh ấy bây giờ làm việc gì bố? Đứa con hàng đấy bây giờ nó làm công an. Công an đấy á? Anh tên hàng đấy á? Vâng. Anh đấy con cũng biết mà. Trước đây thì bây giờ nó đang làm công an mà. Trước đây thì anh ấy cũng giúp con mà. Trước đây thì con cũng không có nhà ở ấy. Trước cái nhà này bị anh về chết nợ, nhưng mà con có nhà ở, con lang thang ngoài đường ấy, thì cũng gặp anh đấy. Anh đấy cũng đưa con đi tìm nhà ở, bây giờ con đang ở hiện tại trên đấy. Anh ấy cũng đưa con đi gặp bác đấy để hỏi đất, phải cho con ở đấy. Thì đấy, con không ngờ anh ấy lại là anh trai đấy. Đấy nên mai con cứ gặp đứa hàng đấy, là công an đấy, là hai anh em cũng ngồi nói chuyện đấy, là anh trai của con đấy. Con cũng cũng khá lâu con cũng gặp anh đấy rồi. Trước con đi làm cũng gặp anh đấy, mà bây giờ cũng không gặp. Thế bây giờ con gặp đứa con hàng từ trước rồi, bây giờ là hai anh em là nói chuyện nó cũng dễ rồi, công việc nó cũng giúp con rồi. Trước đây ấy, thì anh hàng ấy thì cũng giúp con nhiều rồi, mà con cũng không ngờ là anh đấy lại là anh trai của con đấy. Mà trước bác của mẹ nuôi của anh hàng ấy thì cũng có gặp con, thì cứ bảo là con giống anh đấy, mà con cũng không nghĩ là anh đấy lại là anh trai ruột, anh trai của con thật. Thì các bác thì cứ bảo là giống nhau, mà con cũng không biết. Mà sao ngày xưa ấy đã nhận bố rồi, sao lại bố lại không nhận anh đấy? Thì bố làm ra chuyện như thế thì chắc giờ anh ấy cũng giận bố lắm đấy. Chứ lúc đấy bố thì lại không biết, nhưng mà cũng tại cái lỗi của bố rồi. Nếu mà từ đầu bố nói chuyện nhận anh đấy thì bây giờ thì
tốt hơn à? Giờ có anh đấy cũng về hộ chăm sóc bố nữa. Con cũng quen anh Hằng rồi. Bây giờ con cứ đi giúp bố khuyên anh Hằng rồi. Rồi thì hôm nào con gặp anh đấy thì con mới nói chuyện với anh đấy được không ạ? Vâng. Anh ơi, em cất đồ xong rồi. Em với bố cũng ngồi đây, chuyện này em đi Vâng. gặp. Em đi Vâng, nó thế thì giao con đi nó ra đi. mà anh đấy thì trước con thấy con đi làm ấy thì nhà anh ấy ở khá xa ở làng khác mà. Nó đứa con đấy ở làng khác mà Hằng ấy, nó không phải cùng làng đấy đâu. Nó khác làng đấy con ạ. Trước Nhưng con mà lâu nay con được đi lại, đi làm được đi lại, có gặp đứa con Hằng không? thời gian này con cũng không gặp bố ạ. Vâng. Trước kia thì cái thời điểm mà con còn đi lái máy cho ông chủ làng ngoài ấy thì con có đi vào đấy làm ruộng cho anh đấy. Vâng. Làm ruộng cho anh đấy thì con không biết nhà anh đấy ở trong làng trong kia. Vâng. Nhưng mà trước đây ấy, vì bố cũng làm nhiều chuyện với anh đấy như thế thì bây giờ con đi gặp để mà khuyên anh đấy thì con cũng ngại lắm bố ạ. Với lại đi gặp thì chắc thì anh đấy đã chấp nhận con. Bây giờ con cứ đi vào đấy gặp anh này là nói chuyện đó, để cho nó hộ bố. Thì con biết thế mà bây giờ thì sao mà con đi nói chuyện với anh đấy được. Thì bây giờ thì bố phải tự đi nói chuyện với anh đấy chứ. Thì đứa con Hằng ấy với con cũng quen nhau lâu rồi, là con đi nói chuyện nó không dễ mà. Không con nghe rồi. con biết là quen nhau nhưng mà bây giờ đi tự dưng con nó đi nói chuyện nhận anh đấy làm anh trai thì con cũng thấy ngại lắm, với lại con cũng không dám hỏi đâu, cũng không dám bảo anh đấy đâu. Bây giờ ấy thì chắc bố tự đi gặp anh đấy để nói chuyện với lại xin lỗi anh đấy thôi, chứ con đi nói chuyện thì không hợp lý đâu bố ạ. Bây giờ con cứ đi gặp con Hằng ấy thì nói chuyện thì nó cũng chấp nhận thôi. Vì cái lối của bố ấy thì bố cũng nói chuyện với đứa con Hằng rồi. Nhưng mà con đi gặp không hợp lý rồi nên là bố tự đi gặp để mà xin lỗi anh đấy đi. Bây giờ bố lại sức khỏe yếu nữa, bây giờ không đi được nữa chứ, lên đến trên đấy chứ. Bây giờ con cũng phải lên xem đấy, tìm anh mày rồi. Hỏi ngồi nói chuyện các thứ em đấy. Hai anh em thế là thế này, xong rồi để nhận nhau. Thì bây giờ con đã nhận bố rồi, thì bố mới nói cho con biết. Thế là con Hằng đấy cũng là con. Không để cho hai anh em chúng mày nhận nhau. Không thì con cũng nhận anh ấy rồi, làm anh trai rồi, nhưng mà còn chuyện mà bố bảo con nói với anh đấy thì con cũng ngại lắm, con cũng không nói chuyện với anh đấy được đâu. Cái này phải do bố tự đi nói chuyện với anh đấy thôi. Đấy bây giờ con cứ lên trên đấy xong nói chuyện với anh Hằng bảo đấy bố này nọ cái kia, tức là đấy cũng gặp các con rồi. Đấy thì đứa con Hằng nó cũng nghe thôi mà con, nó không chối đâu. Con biết là thế nhưng mà con đi không hợp lý đâu bố ạ. Bởi vì mọi chuyện cũng do bố gây ra mà, nên là bây giờ thì cũng phải do bố đi nói chuyện rõ ràng với anh đấy thôi. Con thì nhận anh đấy thì là được rồi, con biết anh đấy là anh trai là được rồi. Bây giờ bố phải đi nói chuyện rõ ràng thì con mới có thể nói chuyện với anh đấy được. Con bố cũng nói chuyện với con Hằng rồi, ở đấy là ngày xưa là bố bỏ lỡ, đấy là bỏ cả hai mẹ con. Thế lúc đấy là bố chưa nghĩ được, là tôi là lỗi của bố rồi, cũng bảo đứa con Hằng như thế rồi, lỗi tại bố rồi. Thì bây giờ bố bảo bố biết lỗi của bố thì bố cũng phải tự đi nói chuyện với anh đấy chứ. Giờ bố bảo con đi nói chuyện với anh đấy thì chắc không được đâu bố ạ. Rồi cái chuyện đấy Hằng đấy đứa con đấy, tức là con ạ, để cho bố tự bố xem xét. Vâng,
thế bố cứ vừa đi để con đi hộ vợ con nấu rau đó. Vâng. Là tí cả nhà mình ăn cơm. Vâng. Cái gì con đi nấu rau con đâu. Bây giờ mình đến trên đấy mình cũng đứa con cũng thấy ngại. Rồi tốt nhất hôm nào đi đến trên đấy xong là tôi mới nhận đi. Nhận cả hai anh em mới biết được gặp nhau. Nói chuyện. Bây giờ cũng phải nghĩ là khắc phục mà. Bây giờ nếu đứa con tư này đi thay bố thì nó khá tốt.